Em về thưa với mẹ cha, bắt lợn đi cưới, bắt gà đi kho xả ớt. Có những ngày mình rất là làm biếng nấu ăn luôn, và cũng làm biếng ra ngoài nữa. Nhưng mà mình thì không có chịu đói được, nên thôi cứ chọn món nào dễ nấu cho lẹ, ăn cho xong bữa. Hôm nay mọi người cùng mình nấu món gà kho xả ớt nha. Một món vừa dễ nấu mà lại còn vừa bắt cơm. Để miếng gà kho được ngon thì mình chặt nhỏ rồi đem ướp với hành, tỏi, sả, gia vị, rồi trộn đều lên và ướp khoảng 15 phút. Sau khi gà thấm đều gia vị rồi á, thì mình sẽ bắt chảo lên, cho sả và hành vào phi thơm, rồi bỏ gà vào và đảo đều lên cho săn lại nè. Rồi mình cho thêm khoảng 1 chén nước vào, mình thì thích kho nhiều nước để chan với cơm. Miếng thịt gà mềm ăn chung với nước kho béo béo, thơm, cay the, đậm vị thì cứ phải nói là hết chỗ chê luôn.